Chào mọi người nhé. Đầu xuân năm mới, hôm nay là mùng 6 à, khai xuân thì mình xin gửi lời chúc sức khỏe tới tất cả những người xem trên kênh của mình, những người sắp là khán giả trên kênh của mình nhé. Xin chúc mọi người một năm mới bình an, sung túc, ra đường vui vẻ, về nhà yêu thương, tiền bạc rủng rỉnh, vạn sự như ý. Năm mới Quý Tỵ 2025 chính thức khởi động và chúc mọi người một năm mới đại cát đại lợi, vạn sự hanh thông, công việc suôn sẻ như rồng bay, mở hàng một năm đón lộc cả năm hồng phát. Năm mới thì mình nhận được một con nồi thuộc về dòng VIP nhé, Panasonic SR SPX 104 này. Nhận trong tình trạng là khách báo là không lên nguồn nhé. Mình sẽ cắm test và xử lý xem là nó bị làm sao nhé. Mình cắm là không thấy nó dòng ăn nhé. Mình sẽ tháo kiểm tra nhé. Cái dòng SPX này cơm khá là ngon nhé. Dòng SPX này là những con đầu bảng này. Năm 2014, 2015 là những con đầu bảng xếp hạng. Những con này mà nồi cơm nó chuẩn nhé, răng nó chín thì ăn cơm rất là ngon luôn. Con này mình tháo ra mình có thấy là bác khách đã thay cáp mới rồi này. Đây, thay cáp mới rồi này. Sửa những cái dòng cốc này thì mình phải kiểm tra xem cái cốc nó có nước không nhé. Cái cốc bác khách cũng không có nước này. Khi mình tháo nước ra, mở ra là nó bị chảy nước ra cái chỗ mình làm nhé. Đấy, cái phần này nó khá là bẩn này. Các bác bán nồi thì nhiều khi nhắc nhở khách thỉnh thoảng vệ sinh cái phần này nhé. Nó có bụi bẩn là nó vào mạch mà mình để cái nồi cơm chỗ nấu nó sạch sẽ, nó không bị hút bụi bẩn mỡ vào nhé. Tại sao mà bên Nhật họ dùng nó lâu bị hỏng là như vậy đấy. Bên Việt Nam mình cái môi trường làm việc nó khắc nghiệt, ngay như miền Bắc mình ấy. Thời tiết nó rét mướt nhé, nên là khí hậu mùa nồm ẩm, nên là nhiều khi nó hỏng do thời tiết. Tại sao mà những cái nồi Hàn Quốc nhé, ở bên xứ Hàn thì nó dùng rất là bền, nhưng mà về Việt Nam thì nó lại không phù hợp nhé. Những cái nồi những cái bếp Đức ấy, ở bên đấy họ dùng rất là ok, nhưng mà về Việt Nam thì cái khí hậu với cái thời tiết nó khắc nghiệt, nên là nhiều khi nó không thích hợp với Việt Nam mình. Dùng ví dụ vùng quê nhà hay có côn trùng như là gián chẳng hạn, thạch sùng, và là rất là hay bị hỏng nặng nhé. Con này cái phần nắp trên này, phần nắp trên nó bị gãy một cái lẫy này, nên mình tháo nó hơi khó này. Xong rồi mình phải xử lý lại này. Bình thường những con này mình chỉ nhấc nhẹ nó ra thôi. Đây, con này mình nhìn có hiện tượng có cất dán này, có nhẹ này. Mình vệ sinh đã nhá, mình đã vệ sinh xong nhé. Đây mình có mở ra thì mình nhìn cái phần đáy này, các bạn nhìn quan sát này.
Con này có thể có nước xuống nhá, có thể con này bị rò rỉ xì hơi phần cốc nước nhá. Các bạn cứ nhìn thế này, các bạn xem để đến lúc sau mình sẽ test cốc cho các bạn xem là xem nó phì hơi không nhá, hoặc là thời điểm đấy nó bị lỗi nhá. Nên là việc sửa chữa thì các bạn hãy trước hết là quan tâm đến cái việc mình nhìn ngoại quan đấy nhá, xem nó có vấn đề gì. Việc quan sát là rất là quan trọng. Thứ hai là việc bắt bệnh, mình có bắt bệnh đúng hay không thì nó sẽ quyết định cái thời gian sửa chữa của mình nó nhanh hay chậm nhé. Con này thì mình nghi có khả năng là nó cũng có thể mất nguồn tự nhiên nhé. Dòng này nhiều con nó cũng mất nguồn tự nhiên nhé. Mình sẽ tháo ra xem là khách có cắm nhầm không nhé, check nhanh nha. Đợt vừa rồi cuối năm mình cũng định live stream mấy buổi mà tình hình sức khỏe nó không được tốt lắm. Cuối năm rồi mà công việc thì gấp, mà người thì nó lại quá tải, sinh ra mệt mỏi. Năm nay sẽ là một năm dài đấy, một năm có thắng luận, nên là năm nay có thắng dư, nên là năm nay thời gian một năm nó sẽ dài hơn. Mặc dù là cuối năm vẫn có 29, không có 30 nhé, 30 Tết như mọi năm. Con này hiện tại là mình tháo ra nhé, tháo ra này. Mình nhìn qua thì tủ bảo vệ không có hiện tượng lỗ nhé, cầu chì không đứt này. Mình sẽ đo nhanh xem nhé, đo nhanh. Cầu chì không đứt thì thực ra nó sẽ không chết sò rồi, nên là việc đo sò nhiều khi nó là thừa. Để đang đo thông mạch này. Không vấn đề gì nhá, không lỗ cầu chì này. Vậy là con này mất nguồn tự nhiên nhá. Mình sẽ đo cái cầu chì nhiệt ở đây này, cầu chì nhiệt ở đây này, đáy nồi nhá. Vì con này có hiện tượng là xì cốc chảy nước xuống dưới, thì vậy có khả năng là nó bị quá nhiệt nhá. Đấy, cầu chì phần đáy nồi này, và nó sẽ có một cái cầu chì bảo vệ phần ổ nhá. Khi ổ nó nhiệt nó quá cao là nó sinh ra quá nhiệt nhá. Đây mình đo ở chân cái này nhá, xem nó có bị quá nhiệt không nhá. Quá nhiệt thì nó rất nhiều nguyên nhân, nên là mình mà phát hiện ra nó cầu chì này cũng ok nhá. Vậy còn một khả năng nữa là con nồi này bị khẻn nhá. Con nồi này bị hấp hơi nước lên mặt, nên là có thể bị chết khẻn nhá. Khẻn đang bị lỗi nhá. Mình sẽ cắm tất cả các rắc vào, mình đo qua cái phần nguồn cấp của con này nhá. Các bạn chờ mình một chút nhé, mình nhìn qua xem nào mình có cái khiển này bên ngoài, mình test luôn cho các bạn xem nhé. Các cô bảo rồi nhất đồ nhì nghề, nên là mình có đồ mình test luôn thì nó sẽ
làm cho cái công việc của mình nó làm nó nhanh chóng nhé. Đây là có hai cái sợi ủ ở trên này. Mình đo cái cuộn trên này nhá. Ở trên này nó có một cái cuộn khóa nhá. Cuộn khóa này nó cũng có một cái mạch cầu chì nó liên quan đến phần nguồn đấy. Đứt cái phần này là cũng mất nguồn nhá. Nó sẽ mất nguồn cấp trước đấy. Mình đã nhấc hai cái khiển này. Mình không có khiển 1 lít nhá. Thì đây là nó cùng là SPX 4 này, đây SPX 4 này. Để mình zoom cho các bạn xem này. Đây, SPX 4 này. Ở đây SPX 4 này nên ta có thể cắm test được nhá. Các bạn thay khiển lít 8 có thể thay cho 1 lít nhá, nhưng mà 1 lít thì không lên nhá. Đây 1 lít đây. Các bạn nhìn nhá. Nhìn để phân biệt này. Tiện cái lồi này mình cũng chỉ cho mọi người luôn nhá. Đấy, nhiều khi mà các bạn mua bò về các bạn chú ý này. Đây nó có SPX 10 này, SPX 18 này. Những bo có số 18 này là bo 1 lít 8 nhé. Những bo có số 10 này là bo 1 lít nhé. Bo 1 lít này là của bạn thợ là nó cũng đang bị hấp hơi màn hình này. Hấp hơi màn hình nó chết khiển này. Này các bạn nhìn hàn này. Đó, chập màn hình chết khiển, mình đo chết vì xử lý rồi. Còn cái con này là khiển sống của mình nhá. Sẽ cắt cáp mới đấy. Cáp của cái dòng này là cáp ngược nhá. Mình sẽ cắt cáp và mình sẽ test ở đây nhé. Test chức năng xem nó bị làm sao nhé. Đây mình đã cắt cáp xong nhé. Con này mình nhìn qua cái cáp thì mình nhìn thấy con quen. Con này khả năng trước đấy con này cũng khá là lâu rồi. Mình sửa cho một thợ khác mang con lồi này đến. Lần này là một anh khách thợ khác nhé. Anh ấy mang cái lồi này đến sửa của mình nhé. Mình chưa tháo khiển ra nên là mình cũng không rõ là có phải 100% của mình không. Đây mình hãy cắm này, bật nguồn nhé. Không thấy lên gì này. Phải này, con này cũng khả năng ở cái phần nguồn nhé. Ở cái phần nguồn này thì mình đã kiểm tra rồi. Kiểm tra đo dây cấp nguồn rồi nhá. Đấy, nên là không có chuyện là nguồn nó không vào đâu. Mình có bộ bo của con này nhá. Nhưng mà bộ bo con lít 8 đấy. Nên là mình sẽ lấy cái phần bo nguồn này nhá. Mình sẽ thay vào cái phần bo nguồn này. Rồi sẽ cắm cái khiển của mình nhá. Xem là nó có bị lỗi phần nguồn này không nhá. Mình thay bo nguồn này, kết nối và không thấy nguồn lên nhá. Vậy loại trừ được cái trường hợp mà lỗi con ICRD3606 nhá. Con ICRD3606 này thực chất là nó rất là ít chết nhá. Thực tế mình thay cái con này chết zin thì nó đếm trên đầu ngón tay này.
Và cái bo này với bo 1,8 nó chỉ khác nhau một chút về ví dụ cái con điện trở mồi, điện trở cấp cho IC này nó sẽ to và nhỏ hơn nhá. Với 1 lít thì nó sẽ bé hơn, và 1,8 thì nó sẽ lớn hơn nhá. Còn thực chất về bo là mình cũng so sánh thôi, và không có sự khác. Nó khác nhau ở cái phần công suất ấy. Và công suất thì 1,8 nó khác nhá, nên là các bạn sửa mà các bạn nhét cái phần công suất ở một cái bo mà mặt bên dưới này vào là nó sẽ gây chạy không đúng công suất, là nó chết công suất nhá. Vậy là mình sẽ tháo cái phần bo công suất cho mình check xem là phần bo công suất nó đang lỗi ở đâu, gây ra mất nguồn này. Sẽ trả lại cái bo nguồn của nó nhé. Đây mình bật nguồn cho các bạn xem nhé. Đây đấy nhá, bo của mình ok nhá. Mình kết luận là đúng cái phần này đang bị ở phần bo dưới nhá. Giờ cái bo khiển này mình chỉ cần cắm vào cái bo công suất của mình mà nó lên thì mình sẽ sửa tiếp, còn không thì thôi nhá. Đây này, mình sẽ cắm nhé. Mình đã cắm khiển nhá, mình bật lên này. Ồ, vậy khiển này không lên nhá. Đấy, khả năng cao con này hỏng khá là nặng đấy. Để mình check lại xem này, liệu có chết vì xử lý không. Không là lại ca đầu tiên 5 này rất là nặng nha. Mình đã check lại nha. Do cái phần cáp này, phần cáp của cái cáp cũ của cái này nó bị kém nhá. Chân nó bị lệch nên là đấy, mình cấp này, nguồn đó, khiển nó lên này, nó báo H10 này. Đấy. Vậy là con này đang bị nối ở cái bo phần công suất nhá. Đây này, nối ở cái phần này này, phần bo công suất này. Để tháo bo công suất này mình sẽ kiểm tra nhá. Đấy nhá, nhìn nhiều khi là mình sửa chữa, mình có cái đồ nghề mình test nó xử lý nó rất là nhanh nha. Có con này nó chết khiển chẳng hạn thì con này tháo cái mặt khiển này ra nó cũng khá mất thời gian đấy. Với những cái thợ mới nhá, hoặc là người không chuyên nhé, thì tốt nhất là mình khuyên là những cái con như này là mang thợ họ làm cho nhé. Thì tháo cái mặt này ra là các bạn xử lý nó không tốt, là nó sinh ra hấp hơi nhé. Vậy con này là mình sẽ phải tháo cái phần đáy ra, mình sẽ tháo cái bo công suất này ra. Thực ra mình không cần tháo cái này đâu, nhưng mà tháo này ra thì nó làm nó thoải mái hơn. May là mình check lại cáp và check lại phần đấy, là cắm khiển nó vẫn lên nhá. Khiển nó không lên mình bắt sai là mình lại mất một cái việc làm thừa nhá. Các cụ ở rồi nhất đồ nhìn nghề, nên là nhiều khi các bạn mang cái nồi ra thợ chuyên ấy, họ sẽ xử lý sẽ làm nhanh cho các bạn được. Thứ nhất về thao tác, thứ hai về đồ nghề họ sẽ đầy đủ hơn là những cái bác không chuyên nhé. Còn các bác không chuyên thì sửa nó sẽ vất vả hơn, chứ còn họ không làm được nhé. Phần này mình phải tháo một cái rắc cốc này. Phần này nó sẽ điều khiển cho cái đóng dơ le cho cái mạch cốc nước này nhé. Con này không hề cắm nhầm mà lại mất nguồn nhé.
chết rất tự nhiên rồi. Mình sẽ lắp tạm cái phần này vào cho nó đỡ bị rơi mất nhé. Sửa những cái dòng vip này các bạn cứ tháo ra lắp vào thôi, nó cũng mất thời gian này. Cái công này ví dụ mình sửa những cái dòng nồi ít tiền nhé thì nó cái công đấy có khi mình sửa được một cái nồi khác rồi. Này mình tháo ra để mình làm cho nó dễ nhé, dễ thao tác này. Đấy, các bạn nhìn trên bàn mình đã có ít phân dán rồi đây. Một khi là cái môi trường nó hoạt động nó không được tốt nhé. Này cái bo công suất này. Phải tháo quạt ở đây. Cái bo công suất này là cái phần tản nhiệt nó bé hơn cái phần của bo công suất 1 lít nhé, lít 8 nhé. Con này 1 lít là tản nhiệt nó cũng kém hơn. Nên nhiều khi các bạn làm, bạn thay các bạn chú ý nhé, không phải cứ mua bo 1 lít các bạn tám vào lít 8 được đâu. Có thể nó chạy trong thời điểm đấy nhưng mà sau nó bị hỏng nhé. Này, bo nhìn không có hiện tượng cháy nổ thì nhá. Mình sẽ đo cái cầu trì ở đây nhá. Đo cái cầu trì mình khả năng là nó đứt một cái cầu trì ở đây này. Đây nó có một cái cầu trì này. Cầu trì bảo vệ mạch nguồn cấp cho phần này để nó lái IGBT nhá. Thông mạch này. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi các bạn xem này. Đây nó đang đứt chết cầu trì này. Ở dạng chết đứt này. Đấy. Vậy thì con này khả năng là cốc nước đun nó có vấn đề nên là nó đang bị ăn nguồn này. Nó chết cầu trì 3,15 ma này. Đây là chết cái con cầu trì này này. Đấy. Cầu trì này này. 3,15 ma này. Mình nghĩ mình thay cái này nó sẽ lên nguồn nha các bạn nhé. Đây cầu trì 3,15 ma này. Mình sẽ tháo ra và mình sẽ dò từ đường cầu trì đấy về xem nó có hiện tượng chọc chiếc gì không nhá. Mình thay cái cầu trì này sau mình sẽ dò xem là nó bị làm sao, nguyên nhân làm sao là nó nhiều khi nó chết tự nhiên nha các bạn nhé. Và cái nguồn cấp để nguồn nuôi cho cái phần sò này nó đang bị có vấn đề nhé. Nó sinh ra là nó không đủ dòng nhé, nên là nó sẽ ngắt bảo vệ để bảo vệ đây. Thường thì mình hiếm khi thấy con cầu trì 3,15 ma này đứt nhá. Thường là khi bị lỗ tủ bảo vệ này, khi cắm nhầm nhá. Con này thì không có hiện tượng là cháy ở đây, nhưng mà mình thấy cũng đã thay tủ bảo vệ rồi này. Nên là khả năng cao là cũng có thể bị xông áp nhé. Xông áp mà không lỗ con này thì thấy cũng hơi lạ, hoặc là có thể là đã bị thay rồi nhá.
Nhà con cầu chì con này nó không thay, nên là nó không có nguồn nha. Vậy khả năng cao mình phán đoán vậy, nên là con này mình sẽ vẫn cứ lắp vào, mình sẽ hoặc là mình sẽ check thêm nhé, check thêm là xem mình sẽ kiểm tra này. Con này nó lấy nguồn vào đây này, lấy nguồn nó để nguồn nó nuôi cho con tụ này 1225 tụ lọc nguồn rồi. Xem này, AC vào đây này, AC này nó sẽ đi qua cái cầu chì đây, nguồn AC chính nhé, cấp vào đây này, ra một chân tụ lọc nguồn ở đây này, vẫn cấp cho nguồn nó sẽ cấp cái 3,15A hay cấp cho cái nguồn của cái bò nguồn này, nó đi qua một cái rắc đây này, đi qua một cái rắc ở đây, sau nó về rắc trên này này, về đây nè, để các bạn nhìn nhé. Con cầu chì nhá, nó nguồn này AC này, đi qua cầu chì này, qua cái rắc số 1 này, đây rắc đây nhá. Đây mình đã cắm socket này nhá. Con cầu chì này nó sẽ cấp ra một cái chân bên phải này nhá, cấp một chân bên này đi sang bên này. Đấy. Đây đi sang chân số 1 nha, chân số 1 của rắc bên này này, các bạn nhìn này, vòng ở đây này, cấp nguồn này. Đấy. Cấp nguồn đi qua cầu chì nhiệt này, đây qua cầu chì nhiệt đáy nồi này, vào đây này, lại qua một con cầu chì nhiệt ở đây nhá, đây cầu chì nhiệt ở đây này, chì nhiệt vào đây này, qua con diode này, qua con diode lắn nửa bán kỳ nhá, qua chở hẳn rộng về nuôi cho cả cái khối nguồn này. Nên là hỏng con cầu chì đấy thì là nguồn nó mất luôn nhá. Vậy là con này pan nó thực ra nó cũng không quá phức tạp đâu. Nhưng mà mình đang dò xem là nó có nguyên nhân nào nữa không, nguyên nhân nào là dẫn đến nó chết con cầu chì này. Do đây là có hiện tượng thay tụ bảo vệ rồi, nên là các bạn cũng có thể là như mình sẽ thay nữa. Cấp nguồn vào mình cứ lấu test nhé, còn không thì mình có thể check kiểm tra nhé. Con này thì mình sẽ lắp check kiểm tra này, kiểm tra xem cứ lắp bình thường, cắm nấu bình thường, nếu mà nó có hiện tượng chết lại hoặc ấy mình sẽ quay cho các bạn xem nhé, dò xem đúng nguyên nhân nó là tại sao mà nó lại chết con cầu chì này. Nếu mà cái con tụ bảo vệ này mà không thay nhá, thì mình sẽ phải dò để ra cái nguyên nhân để nó chết con cầu chì này. Chứ không mình thay cầu chì này thì có thể nó thay vào cái nó chạy 1-2 hôm nó chết luôn nhá.
Còn trường hợp này mình cũng xử lý là 50-50 nhé. Mình sẽ vẫn lắp vào để mình test và mình bảo hành cho khách nhé. Nó mà có vấn đề gì xảy ra là mình chịu trách nhiệm với khách hàng vào cái phần này. Mình cũng chưa cắm khiển vào để thử đâu. Mình tự tin là mình lắp vào là mình cũng sẽ lên nhé. Và mình cũng tháo ra, mình dò, mình check trên đường nguồn cấp vào nhé. Nguồn cấp vào đi qua cầu lắn này, đi qua một con diode nắn ở bán kỳ, qua con chở 62 ohm đấy, qua tụ lọc nguồn DC 200V 47 mm. Mình có tháo ra, mình check đo không có hiện tượng bị khô nhá. Nên là mình trường hợp này mình cũng sẽ test để kiểm tra thực tế xem nó bị làm sao. Nhiều trường hợp mà có trường hợp là nó chết tự nhiên nhá, nhưng mà trường hợp chết tự nhiên thì nó rất là ít thôi, hiếm gặp lắm. Nên là các bạn có sửa chữa thì các bạn có thấy cầu chì chết thì các bạn lên dò kiểm tra nhé. Mình dò kiểm tra để mình xử lý cho nó triệt để nhé. Khi lắp vào sau mình có trả bảo hành, trả cho khách, xong mình lại mất công bảo hành. Ít ra mình check được một số nguyên nhân của nó. Đây mình check qua cái phần nguồn thì không có hiện tượng gì nhá. Đây mình sẽ lắp mâm vào, lắp cái phần này mâm từ vào nhá, cái rắc này mâm từ vào. Các bạn kiểm tra kỹ kỹ sau mình không lo cái vấn đề về bảo hành cho khách. Và nhiều khi như mình sửa cho khách xa nhé, thì mình hạn chế tối đa, mình sẽ kiểm tra thật kỹ, không thì nó có quay đầu là rất là phiền hà nhé. Con này chết nguồn cấp trước thôi, nguồn cấp trước nó có vấn đề nên là nó không lên nguồn. Cái phần mâm này thì thực chất là các bạn tháo ra, các bạn cứ nhìn này, nó có những cái sản phẩm của Nhật đấy, họ đã tối ưu cái khoảng dây rồi, nên là mà mình lắp chỉ sợ đi đường dây nó không đúng, nó thiếu hoặc thừa nhé. Chứ còn đúng của nó đi đường dây, các bạn đi thì yên tâm là không có thừa, hiện tượng thừa dây bao giờ đâu. Mình mà thừa hoặc là mình kéo dây nó không tới thì đó, khả năng mình đang lắp dây sai nhá. Đấy, các bạn nhìn này, cái thiết kế của nó rất là, nhưng con này thiết kế rất là cao cấp nhé. Đây là một trong những cái dòng nồi nó VIP một thời đấy, con SPX 104 này, trước đây nó có giá rất là cao nha. Những con này nồi hiện tại cái nồi nó hoạt động hoàn hảo nhé, không phì hơi nhé, gioăng giết các thứ nó đẹp thì nó giá rất là cao nhé. Nên là các bạn có đi mua những cái con này giá nó thấp thì các bạn phải xem lại nhé, tại vì nó là những cái dòng rất là VIP nhé. Áp suất 2 bi nhé, áp suất 2 bi gần như là đầu tiên đấy, nó là đời thứ hai áp suất 2 bi của Panasonic.
Những con đời đầu như con SPX 103 của dòng Panasonic áp suất 2 bi. Trên dòng áp suất 2 bi đầu tiên thì màn hình của nó là màn hình thường, có con nó đời là màn hình nét đấy, nhưng mà màn nét là dạng nét đời đầu, nó là tùy phiên bản đấy, nhìn thì có thể là giống nhau đấy nhưng mà phiên bản nó là khác nhau nhé. Con đời SPX 104 hay là 184 ấy, các bạn thấy 84 trên dòng lít 8 nhé, thì nó có sự thay đổi một chút về phần lắp hơi và một về thiết kế về cái phần màn hình nhé. Màn hình nó đã ở cái dạng module, nên là nhiều khi các bạn thợ mới các bạn tháo màn hình ra là không quen, là các bạn tháo ra là nó sẽ gây hiện tượng đứt cổ cáp màn hình nhé. Trong quá trình sửa chữa thì mình cũng gặp rất nhiều trường hợp là các bạn thợ mới thì các bạn tháo lắp ra là sinh ra hiện tượng đứt cáp màn hình, làm cho màn hình nó bị trắng nhé. Nhiều khi mình tháo ra không còn hoi là mình phải đền cho khách ấy. Vì mình tháo nó không quen thì các bạn chưa có kinh nghiệm, nên là tháo ra nó bị đứt cái phần cổ cáp màn hình đây. Đấy, đây là cái phần cổ cáp nó đứt, thường nó đứt chỗ này này, nó đứt ở đây, nó sinh ra hiện tượng cắm nó trắng màn nhé. Đây, cái màn hình này nhìn nó rất là đẹp rồi nhưng mà nó đã bị trắng này, con này bị chết zin nguyên bản luôn đấy, không phải do bị tháo đâu. Cái phần cổ cáp này, phần này nhá, nó bị mất kết nối ở cái phần chân cáp này. Những cái phần cáp nhỏ nhỏ này là các bạn dùng điện thoại ấy, lâu làm nó bị ẩm, là nó hay bị chập cổ cáp này nha. Đấy, nên là tại cả phần tivi nữa mình thấy dùng bị hỏng rất là nhiều. Cái chân nó tín hiệu nó cấp cho màn hình nó có vấn đề là nó sinh ra bệnh. Cái con này nó cũng đang bị trắng màn này. Nhiều khi các bạn sửa những cái dòng cao cấp nhé, các bạn nên tìm những cái thợ có uy tín lâu năm nhé. Còn những cái con nồi rẻ mà không phải nồi VIP thì thợ cơ bản họ có thể họ cũng đã làm ok nhé. Trong quá trình sửa chữa thì không tránh khỏi là những cái lỗi trong quá trình sửa được, nên là chỉ có làm nhiều nên là nó hạn chế bớt được những cái rủi ro thôi. Thì mình đã lắp xong rồi, cũng chưa lắp hoàn thiện đâu, chỉ lắp gá vào này để mình cắm nên xem nó có màn không, mình sẽ lắp hoàn thiện vào để test nhé. Cấp nguồn này, màn đã lên này, đấy, nó lên nguồn này. Để mình sẽ lắp hoàn thiện cái phần thân dưới nó vào này. Lắp hoàn thiện này xong mình sẽ cắm test cho mọi người xem nhé. Nhiều khi các bạn sửa lỗi nó nhẹ này nhưng mà các bạn chưa test nhé, nên là mình cũng chưa thể va được xem là nó có bị lặng hay không. Nhiều khi mình không dự trù được, mình báo khách hàng xong sửa nó phát sinh, mình không báo trước, nhiều khi họ khó tính rồi họ thấy mình cứ báo nhiều lần quá là họ cũng không thích đâu nhá.
nên là mình nhiều khi mình vẫn thích sửa khách quen này, trừ khi nó hỏng nặng cái vấn đề gì thì mình sẽ báo thêm mà mình đấy, như con này, đời này thì nó không không có loa nhé, hoặc là con này nó đã tích hợp tiếng nói trên cái bo mạch này nhé, trên cái bo mạch nó có cái loa ở đây này. Giảm bớt đi, các bạn nhớ lắp cái vòng này vào nhé. Mình sửa nhiều để thấy nhiều bạn bỏ đi nhé, không phải tự nhiên nhà sản xuất họ lại cho thêm một cái vòng này đâu. Cái này mình phải xử lý cái phần nút nhấn này, phần nhấn này nó bị gãy một chân này. Cái này thì các bạn có thể kiếm một cái miếng mới nhé. Cái dòng vip này thì kiếm thì chỉ có tháo lồi thôi, nên là mình sẽ lấy một cái miếng nhựa, mình sẽ tạo lại cái chân như cũ nhé, để nó hoạt động zin nguyên bản nhé. Đây mình đã tìm được cái miếng, cắt một cái miếng nhựa này, cái mỏ hàn này, và mình hàn vào nhé. Hàn là sau mình sẽ tạo chân để nó giống như zin nhé. Này, sau một hồi xử lý đây thì đã tạo cái chân mới này. Chân mới thì mình sẽ lắp vào nhé. Nhiều khi trong quá trình mình xử lý nó phát sinh những cái lỗi rất là vặt mà làm cũng mất khá nhiều thời gian luôn nhé. Cái phần chốt này nó sẽ vào bên trong nhé, và phần lò xo bên ngoài này. Đấy, nắp mình không lắp cái này mình dựng lên thì nó sẽ không có hiện tượng bị rơi nhá. Mình dựng cái lồi dựng lên như này. Đấy, cùng một cái thao tác tháo lắp mình. Đấy. Chân này nó có hiện tượng đang lở thôi, nó không giữ rồi. Cái phần móc này nó đang bị cong vào trong nhé. Các bạn lấy cái máy sấy, các bạn sấy để sau bạn đẩy cái móc này nó ra ngoài là nó sẽ móc và nó giữ được nhé. Đây này, đấy mình sau khi mình sấy nhá, cái chân của nó đạp ra là giữ rồi nhá. Và mình sẽ lắp cái phần đế vào nhá. Đây mình đã lắp vào này. Đấy, cái phần này nó xử lý, phần lễ xử lý ok nhé. Lắp vào thì sẽ test cái lồi nhé. Này, phần đấy các bạn nhìn này, đẩy ra ok nhé. Để mình đã lấy cho một chút nước đây nhé, cho nước vào cốc nha, để mình test xem cái cốc này có bị xì không nhé.
Thì mình nhìn thấy cái hiện tượng xì rồi, gioăng này, cái phần gioăng này nó cũng bị xoăn xoăn này. Mình cắm qua phần chống chập nhé, xem nó có hiện tượng nó bị chập nguồn nó sáng không. Không thấy đây này, mình ghim điện trực tiếp này. Ở đây mình chọn nấu nhanh nhé, khóa vùng này. Đấy, đã nghe tiếng quạt quay nhá. Ồ, dòng đã ăn 7A này. Đây các bạn nhìn này, dòng đã ăn 7A này. Để các bạn nhìn đấy nhá, nó xì hơi này. Đấy, như đúng như là lúc đầu mình nhìn phán đoán đó. Bạn thấy xì hơi không? Xì ở đằng sau này. Đấy. Nghe tiếng nó phì hơi, nó rít ra bên ngoài. Đấy, rít phì hơi này. Đấy. Con này trước là sửa mình đã báo mấy khách là con này xì hơi rồi. Mình nhớ là con này sửa rất là lâu rồi. Nhưng mà của một anh khác, anh khách trực tiếp mang vào cơ. Anh khách khác à. Hình như đợt đấy anh khách này bán cái lồi này cho một khách khác này. Đấy, các bạn test là nó phì hơi rất là nặng luôn nhé. Đấy. Nó đóng những cái dòng này, nó đóng thả áp suất rất là căng nhé. Các bạn nhìn phì hơi này. Đấy, phì hơi. Đấy, mình xả này. Đấy, con này là mình test cốc không nhá. Test cốc các bạn chọn bấm nút ổ này, nút ấm này, bấm nó nháy này, để mình test cái cốc không xem mà nó xì về phần cốc vào. Đây các bạn nhìn đây, nó nháy nháy này, phần cốc nước này sẽ đun nhá, sẽ đun này, để lau đi để các bạn nhìn xem này, xem là nó ngoài xì ra nó xì phần nào nhé. Đây mình test này là cái phần, chỉ cái phần cốc nó làm việc nó nóng này, các bạn nhìn thấy khói không, cái hơi nước này, đây cái hơi này. Đây các bạn nhìn này, phần hơi này. Đấy, phần hơi này nó xì hơi này, xì hơi đằng sau này, phần này nó xì hơi này. Đó. Vậy cái phần cốc này nó bị xì hơi nhé. Đấy. Các bạn nhìn thấy này, đây nó xì hơi, nó ướt này, xì phần hông đằng sau này, chỗ này ướt này, chỗ này có giọt nước này, này giọt nước này, phì phần cốc này, phần hông gioăng đằng sau nhé. Nước này nóng này. Nước phần cốc là xì phần cốc nhé, phần cốc cũng xì, mà xì cả cái phần cốc cũng xì, mà cái phần hông đằng sau này cũng xì hơi nhé. Này, ướt này. Nên là con này mình nhìn đến quan sát này mình biết là con này nó bị xì hơi. Vậy nguyên nhân xì hơi này cũng có thể là làm cho nó bị có vấn đề gì đấy về mạch nhé, làm cho nó bị đứt, nó chết cầu chì. Con này nhé, con này nó có một đặc điểm này, một đặc điểm mà
Rất nhiều bác fit phì hơi nhá. Nhân tiện cái nồi này thì mình cũng xin chia sẻ với các bác nhé. Nỗi gây ra nó xì hơi nhé. Xì hơi này cái bộ phận là phần cốc này, nó làm việc nhé, làm việc nó sẽ đốt nóng qua một cái bộ hơi làm đun nóng ở đây nhé, rồi nó sẽ phả lại phần hơi nước ở đây nhé. Như cái này là cái gioăng này nó không rách này, nhiều cái nó sẽ rách gioăng thì nó sẽ cái phần gioăng nó sẽ úp vào đây này. Cái gioăng ở phần trên này, cái gioăng phần trên này sẽ úp vào đây. Cái này bạn nhìn đây trên cái vết trắng trắng này, nó sẽ úp vào đây. Úp vào đây thì đây nó có một cái ở bên trong này có một cái gioăng này là nó sẽ đóng mở, và đóng mở cái này là hiện tại là nó đang bị hỏng này, hỏng nên là cái phần hơi khi cái phần cốc này, cấp nước bù nước nhé, cốc bù nước nó sẽ không phun qua ba cái lỗ hơi này nhé, ba cái lỗ hơi này vào trong nồi này. Mình nói hết phần này nên mình nhớ ra cái nồi này lúc ấy mình không có lắp này, mình đã báo anh khách này. Anh khách trước đấy khách ở gần chỗ mình, anh bán có lần anh đi vào sửa con lít 8 nồi như này, lít 8 anh bảo là anh sẽ bán con nồi này cho người khác, bán con này rẻ với giá khoảng 1 triệu nhé. Là nó bị lỗi, nó bị lỗi cái nắp này này. Đấy, lỗi cái nắp này nên là hơi nước dù đun nên là nó không cấp được vào trong này, nó sinh ra nó tắc ở cái phần này, nên hơi nước nó sẽ phả ngược cốc, là cái phần gioăng này nó kém rồi, là sinh ra nó phì hơi nước ở đây nhá, nó phì ra ngoài. Và cái bản chất cái cốc này mình không nhớ lắm, nhưng mà khả năng con cốc này là không phải cốc của nó nhé, cốc của những con đời sau thì nó sẽ miệng bằng này. Những con đời trước thì phần nhựa bên ngoài sẽ lồi lên, thì thực chất thì nó cũng không quá ảnh hưởng nhé. Nhưng mà con này nó bị tắc cái phần này, này. Tắc cái phần gioăng này, nó không xả vào được, nên là muốn xử lý con này triệt để. Mà cái này đấy nó là hàn chết rồi, nên là mình không thể tháo ra mình thay thế cái này, nên là mình phải kiếm cái phần khung sắt này, phần khung sắt này, khung sắt khác thì mình thay thế nhé. Để áp suất 2 bi các bạn nhìn này, áp suất là 2 bi, có 2 viên bi này, và có cái van phụ đây này. Nên là nguyên nhân chính này, do cái phần này nó bị lỗi, cái phần cốc nước này nó không vào nồi được, và cái gioăng này nó kém rồi. Bản thân cái gioăng này các bạn nhìn này, nó nhăn này, nhăn cái chỗ này nó hơi bị dán, nó nhấm một chút này. Đấy. Đấy, nên con này mình sẽ kiếm một cái miếng này khác, cả miếng này nắp này, mà để mình test để xem cái phần này nó có hết không nhá. Nên là nhiều khi nó lỗi đấy, nó lỗi cái van này, cái đồ bãi này, nhiều khi nó không có cái nắp này mới thay thế này, cái phần này nó bị hở này. Đấy. Hơi nó không phả được, nên là có một cách khắc phục khác nhé, là các bác không cho nước vào đây, hoặc các bác không cho nước ở đây thì cốc nó vẫn đun nhé. Nhiều con các bác test mà nó bị phì hơi nhé, phì hơi thì các bác không fit xử lý được thì các bác không cho nước ở đây, thì hơi nước nó sẽ không đun nữa. Thực chất là nó có đun nhé, có đun nhưng mà không có hơi nước để nó phả ngược lại, thì nó sẽ không có hiện tượng phì hơi ra nhé.
cái cốc này nó sẽ bị cháy đen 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 đấy, đun nó kiểu hiện tượng không có nước ấy. Đấy là cách dùng tình thế nhá, mình không muốn phải đi sửa nhá. Còn con này nó phì cả đằng sau này, phì hông này, thì mình có nhiều biện pháp để mình xử lý. Có thể mình kê cái phần sau này lên một chút, thì đang bị hông đằng sau nó bị thấp hơn nên là nó bị xì ra đằng sau, kê lên xử lý lên, kê một chút cái phần đây, dùng đâu có thể nó mòn nhé, các bạn kê thêm một miếng, cắt một miếng đệm vào đây các bạn kê lên nhé, kê lên một chút nhé. Đây thì mình cũng đổ nước này, mình sẽ thử cho các bạn xem này. Nhưng cái này gioăng này nó bị nhăn lên này, khả năng cao sẽ không được nhé. Sẽ kê thử lên này, cắt một miếng silicone mình kê đấy nhé, test cho các bạn xem nhé. Đây mình cắt một miếng này, một miếng silicone mỏng mỏng nhé, đệm vào đây. Đấy, mình sẽ test cho các bạn xem này. Các bạn đệm đừng có dày nhá, dày là sau mình ấn cái phần nắp này xuống nó chặt nhá. Đây nhá, sau khi mình đã kê đằng sau này, đấy các bạn thấy không, sờ thấy không hở hơi nhá, nhưng mà chưa chắc đã ok đâu nhá. Mình phải test hết các chu trình của nó sôi ở cái sôi cực điểm ấy nhá. Đây là mình đã đổ nước ở cốc vào, mình test lấu rồi nhá. Có nghĩa là mình không có nước ở trong cốc nên là cốc nó không đun, là nó không xì ra nhá. Đấy các bạn nhìn đấy, mình đã cắt một cái miếng kê đằng sau này. Đấy các bạn thấy nó xả áp suất rồi. Đấy, đóng xả áp suất, nồi đóng xả áp suất, hoạt động hoàn hảo luôn nhá. Nên là cái dòng này nó phì hơi nhá, thì mình phải xem nó bị phì hơi ở phần nào. Phì hơi ở phần cốc thì mình xử lý phần cốc nhá. Nên là nhiều bác xử lý rất là nhiều thứ rồi nhá, nhưng mà nó vẫn phì hơi. Và các bác không biết rằng là cái cốc của mình là nguyên nhân gây ra phì hơi. Nhưng con này thì nó vừa bị xì do gioăng và phì do cốc nhá. Cốc này là mình đã không cho nước này, nên là cái phần nước này nó sẽ không bị đun, là nó không xì này. Và mình đã cắt một miếng đệm, mình kê cái xoong lên này để nhân cái phần đằng sau nó bị xì hai hông hai bên này, đẩy lên nó đã cao lên, là các bạn nhìn thấy nó đóng xả áp suất rất là ngon nha. Đấy. Vậy sau khi test xong thì mình sẽ phải cố định là cái phần cao su mình cắt ở đấy, nó dán vào cái miếng đệm đấy, sau đặt xoong lên là nó sẽ không bị rơi ra, là cái phần xì hơi này nó ok nhá. Và muốn cái phần cốc nó ok thì các bạn phải tìm một cái lắp gioăng khác nhé. Cái lắp nó có cái phần cái gioăng phụ ở trên cái nắp áp suất ấy, cái chỗ mà mình đã chỉ cho các bạn ấy. Bạn xem lại video thì thấy cái phần đấy, các bạn thay cái phần khung sắt đấy nhé. Các bạn kiếm cái phần khung sắt các bạn thay, hoặc là các bạn kiếm cả cái miếng gioăng còn ngon nhá. Ngon thì thực chất là mình phải test ấy, chứ mình không thể biết được cái miếng đấy nó ngon. Hoặc là mình có thể test bằng cách mình thổi nhé, thổi thì test nó hơi khó. Còn để mà ok thì mình phải nắp vào nồi mình test thì nó sẽ chuẩn hơn cả. Đấy, như thế này là các bạn nhìn thấy nó hoạt động hoàn hảo rồi. Đấy, cái phần áp suất nó xì này. Đấy, những cái dòng này. Đấy, cái nó sôi liên tục, các bạn nhìn dòng nhé, dòng nó 9-10A nhá, nó sôi liên tục, nó không bị phì hơi ra ngoài. Các bạn xì nhỉ, nhìn này 9A này. Lên 9A, 9,2A này.
áp suất xì rất là căng nhé. Nên tại sao những cái dòng RSPX này ngày xưa rất là ưa chuộng nhé, đét rất là sâu nhưng cơm rất là ngon nhé. Nó hoạt động hoàn hảo thì các bạn thấy là ăn cơm dòng này, các bạn thấy ăn cơm mềm thì ăn rất là ngon. Nhiều những con đét cao cơm không không bằng nhé. Đấy, hoạt động hoàn hảo, nhớ nó phải mình mua nồi nó hoạt động hoàn hảo, không xì sọt gì. Bạn nghe tiếng cái xả hơi đấy. Đấy, test áp suất này, xì áp suất nó càng nó xả bi, nó xả hơi đấy, nghe cái tiếng này. Nó sôi theo sôi gián đoạn nhé, làm gạo nó được nhảy múa, nó được trộn, nó nóng ở dưới, nó theo chu trình lạnh lên xuống, cái nóng lại xuống, hay là cái tuần hoàn nó làm cho cơm nó được đảo tự nhiên nhé. Nên là các bạn ăn cơm này như cơm Nhật, các bạn thấy là nó rất là tơi và cơm không phải xới ghế mà rất là ngon nhé. Các bạn nhìn thấy hơi này đấy, nó phải chuẩn chỉ như này, nó không xì hơi như lúc ban đầu nhé. Vậy các bạn thấy video có hữu ích nhé thì các bạn cho Thành một like nhé, một là đăng ký để mình có nhiều động lực hơn để chia sẻ nhiều hơn về những cái nồi cơm và những cái mà trong quá trình sửa chữa mình biết, mình chia sẻ nhé. Và những cái gì mà nó thiếu sót thì mong các bạn góp ý dưới cái phần comment của video nhé, để mình hoàn thiện hơn, càng ngày càng ra video nó có chất lượng hơn. Thời gian thì có thể mình sẽ ít ra video hơn để video nó chất lượng hơn. Rất mong sự góp ý của mọi người. Rồi, con nồi này thì mình sẽ gọi cho anh thợ để anh ấy liên hệ với khách hàng để mình fit hoàn toàn cho anh khách nhé. Video đã dài thôi, mình xin kết thúc tại đây nhé. Chúc mọi người là năm mới an khang thịnh vượng nhé, công việc hanh thông. Xin chào các bạn.